44 phút 36 giây thì tất cả cái này tắt hết ha. Rồi các bạn thấy ha, chương trình chúng ta hoạt động là theo thời gian thực từ máy tính, là tôi đang sử dụng cái phần mềm LabVIEW và cái module Arduino để điều khiển. Xin chào các bạn, tôi là Huy Thịnh. Chào mừng các bạn đến với chuỗi video tự học lập trình theo dự án, tên tiếng Anh còn gọi là Learning Based Project. Thì trong cái phần 1 này, tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn các cái bước lập trình cơ bản nhất để hoàn thành một cái chương trình điều khiển hệ thống chiếu sáng tự động trong trạm biến áp. Thì hệ thống này sẽ được lập trình dựa trên phần mềm LabVIEW và các cái module phần cứng là Arduino. Thì trước tiên nói tới trạm biến áp thì các bạn cần hình dung là một cái trạm biến áp sẽ là một cái trạm có cái không gian cũng tương đối là lớn, thì các cái hệ thống chiếu sáng, tức là các bóng đèn sẽ chiếu sáng trong cái khu vực này, vừa là an ninh vừa phục vụ cho làm việc. Thì trong cái chương trình của tôi sẽ giải thích cơ bản như sau. Thì trên cái hệ thống hoạt động này thì nó sẽ có hai cái chế độ hoạt động tự động. Thì chế độ bằng tay thì tôi không nói ha, thì tôi sẽ trình bày về các chế độ hoạt động tự động của chương trình này. Chế độ hoạt động thứ nhất đó là hoạt động dựa trên cái cường độ ánh sáng mà con cảm biến đo được. Thì tối thì đèn bật, sáng hay đèn tắt thì đơn giản ha. Thì ở đây thì tôi có chế độ là manual và auto ha, tức là cho phép chọn tự động hoặc bằng tay. Ở chế độ hoạt động tự động thì có chế độ set lighting, nghĩa là hoạt động theo cái cường độ của ánh sáng. Tiếp theo là chế độ là set time, tức là hoạt động theo thời gian thực, có nghĩa là cái chương trình này sẽ đọc cái thời gian từ cái máy tính nó đọc lên đó. Thì đọc lên, nếu như chúng ta chọn cái thời gian bật đèn ha, cái thời gian tiết kiệm điện, ví dụ như giữa khuya chúng ta muốn dậy, chúng ta muốn tắt bớt đi một cái đèn cho tiết kiệm điện ha, hoặc là đến gần sáng thì chúng ta tự động tắt đèn. Nếu chúng ta ngủ quên thì làm cho cái hệ thống đèn nó sáng hoài thì tốn điện, đúng không? Thì mình sẽ chọn cái thời gian tự động tới giờ đó nó sẽ tắt đó. Thì tôi sẽ hướng dẫn các bạn các cái bước cơ bản nhất để lập trình cho cái hệ thống này hoạt động theo thời gian cái đã nha, rồi mình sẽ thực hiện tiếp các cái phần tiếp theo. Về thời lượng của cái phần 1 này thì nó sẽ kéo dài hơn 1 tiếng. Do đó để bớt nhàm chán trong cái quá trình theo dõi thì tôi sẽ chia ra các cái tập nhỏ đó. Thì mỗi tập có thời lượng khoảng là dưới 15 phút để cho các bạn có cái thời gian học tập và thời gian trải nghiệm lại các cái bước lập trình, và mỗi bài tập thì nó sẽ là một phần cũng tương đối là khác nhau đó. Thì các bạn học xong một tập thì các bạn có thể làm lại tập đó, và sau khi hoàn thành xong các bài tập của một phần thì các bạn có thể là hoàn thành một cái dự án hoàn chỉnh. Thì bây giờ trong cái chế độ hoạt động này thì tôi sẽ giải thích lại nữa ha. Thì trong cái độ set time này các bạn sẽ có ba cái phần đó là phần set on time, có nghĩa là khi các bạn muốn buổi tối các bạn muốn tới giờ đó các bạn bật cái đèn lên thì các bạn sẽ đặt cái thời gian để bật đèn. Ví dụ đây các bạn có thể đặt thời gian ha, ví dụ như bây giờ tôi có một cái hệ thống này, hiện nay là 4 giờ 42 phút, thì tôi muốn là 4 giờ 44 phút 00 giây thì nó sẽ bật. Và muốn bật cái nào thì bạn chọn màu xanh. Ví dụ như giờ tôi muốn các cái đèn 12 các cái đèn từ 3 đến 16 bật hết, trừ đèn 12 không bật. Rồi ở chế độ là tiết kiệm thời gian, tiết kiệm điện, đúng không? Ví dụ như khuya 3-4 giờ sáng các bạn muốn tiết kiệm điện thì các bạn bật lên, đúng không? Thì tôi sẽ thiết lập cái thời gian ở đây là set 4 giờ 44 phút và 20 giây chẳng hạn ha. Rồi ví dụ như tới giờ đó bạn muốn là cái đèn số 7, số 8, số 9 tắt. Rồi ví dụ như tiết kiệm điện, ví dụ như 4 giờ 44 phút 40 giây thì các bạn muốn cho cái hệ thống này nó tắt hết đó. Thì bây giờ các bạn quan sát này, bây giờ là 4 giờ 43 phút, bây giờ tới 4 giờ 44 phút 00 thì các cái đèn từ 3 đến 16 sẽ bật đó. Thì tới 4 giờ 44 phút 20 giây thì cái đèn 789 sẽ tắt. Rồi tới 4 giờ 44 phút 36 giây thì tất cả cái này tắt hết ha. Bạn quan sát nè, tới 4 giờ 4 phút 20 giây thì đèn 789 sẽ tắt nè ha. 789 bạn quan sát 78 79 sẽ tắt nè, ba cụm đèn này tắt nè, bạn quan sát ha. Các bạn thấy là 789 tắt nè.
và tới là 36 thì sẽ tắt hết. Rồi các bạn thấy ha, chương trình chúng ta hoạt động là theo thời gian thực từ máy tính, là tôi đang sử dụng cái phần mềm LabVIEW và cái module Arduino để điều khiển. Thì bây giờ tiếp theo ta tìm hiểu về phần cứng ha. Cái phần cứng có nghĩa là cái phần mà sẽ đi điều khiển các cái bóng đèn đó. Thì thường thường là Arduino ngỏ ra có 5V này, không có điều khiển được các thiết bị khác, thì chúng ta phải sử dụng thêm các cái phần cứng nữa ha. Thì cái phần cứng của tôi đầu tiên là tôi sẽ có một cái máy tính. Cái máy tính này là sẽ chạy cái chương trình. Thì cái code của tôi á, tôi viết tôi đã build ra một cái file phần mềm rồi, file chạy rồi, nó không có phải là code nữa ha. Nghĩa là bạn có thể là lấy chạy luôn đó. Rồi thì ở đây tôi sẽ nạp vào trong cái máy tính này. Thì máy tính này kết nối với con Arduino Mega thông qua cái cáp USB hoặc là Bluetooth Wi-Fi gì các bạn có thể sử dụng đều được ha. Thì tôi trong bài này thì tôi sử dụng là trực tiếp là USB luôn. Thì cái ngõ ra của Arduino này sẽ đưa vào một cái tủ. Thì cái Arduino này sẽ nằm trong tủ này luôn. Thì trong cái tủ này nó sẽ có các cái thiết bị đóng cách trung gian, nghĩa là bộ relay trung gian đó, 24V hoặc là 12V. Thì các thiết bị này sẽ đóng cho các cái đèn có điện áp 220V sáng ha. Thì bên cạnh cái thời gian thực thì có một con cảm biến ánh sáng để đập vào để chọn theo cái hoạt động ở chế độ là ánh sáng đó. Thì chương trình của tôi là như vậy và đã đưa vào ứng dụng rồi ha. Thì bây giờ mời các bạn đón xem cái tập đầu tiên là chúng ta sẽ đi thiết lập các cái phần cứng để điều khiển cái ngõ ra Arduino, và chúng ta sẽ thiết lập cái thời gian thực như thế nào ha. Mời các bạn cùng đón xem. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã dành thời gian để xem cái video giới thiệu này của tôi. Chào các bạn.